Em lâu lắm rồi, lâu lắm rồi không có đi được qua đó. Bên công an Thom thì hỏi huyện là huyện bên công an Thom á. Dạ, dạ. Là Em ở ngay tỉnh luôn. Ở trên tỉnh luôn hả? Ở ngay đoàn luôn, đoàn 701 luôn. Lúc đó em ở phòng chính trị đoàn 701. Lúc đó là ông thiếu tướng gì đó, thiếu tướng gì ở Thì chồng bà Liên với gì? Ông Danh với gì? Không phải ông Thanh. Thanh tấm còn trước, tấm còn đi trước. dạ. Thì sao? Ở 7701 mà. 7701 á. Mà. Còn tôi cũng ở công an Thom mà tôi ở cái lực lượng không ai biết. Đi 1-2 thằng thôi. Trinh sát thấy. Không của lực lượng an ninh. An ninh rồi. Nè, đồ an ninh nè.